Vâng, em Ninh Xe Cỏ xin chào tất cả anh em nhé. Chào mừng anh em trở lại với kênh Xe Cỏ của em ạ. Ngày hôm nay đây em Ninh lại xin hân hạnh giới thiệu với quý khách hàng một mẫu xe mới. Xin giới thiệu với anh em đây là chiếc Ford Ranger XNS sản xuất năm 2017, đăng ký tháng 3 năm 2018, tư nhân một chủ từ đầu. Xe nói không với lỗi nha anh em nhé. Còn anh em có thể test ở các cửa hàng, các gara, nếu mà có lỗi thì em Ninh chịu chi phí. Còn xe em Ninh cam kết là không có lỗi nha quý khách hàng nhé. Xe thì cực chất luôn. Ô đô với đi chuẩn có 3 vạn 3. Ô đô chuẩn theo xe 3 vạn 3 nhá. Sổ bảo hành theo hãng. Đấy, máy số zin, cam kết không đâm đụng, tai nạn, ngập nước. Đấy, con này thì đã lên full đồ rồi anh em nhá, full đồ. Màn hình Android, đèn lỗ start top. Nói chung là xe thì cực kỳ chất luôn. Đấy, ngay cả các cái gương đã có các cái phần ốp rồi, các cái tay hõm cửa cũng ốp nóc rồi. Rồi là kể cả cái nắp bình xăng này. Đấy là những cái chi tiết nhỏ thôi, nhưng đây chúng ta nhìn vào cái chìa khóa này biết chủ nhân người ta giữ gìn như thế nào. Đấy anh em này. Đấy. Thú thật với anh em là chiếc xe này thì chủ nhân chỉ mua về để chạy loanh quanh thôi, gia đình. Thế nhưng mà bây giờ nó không phù hợp với cái số sàn này thì chủ nhân bán đi để mua một chiếc số tự động. Đấy anh em ạ. Xe thì đi cực ít luôn. Dàn lốp theo xe tí nữa em sẽ review chi tiết cái dàn lốp theo xe quý khách hàng xem. Dàn lốp theo xe thì cực dày, lốp dự phòng chưa hạ nhá. Xe thì trang bị đã đèn lỗ start top, ghế da xịn rồi. Dòng XNS số sàn này thì ghế nguyên bản nó ghế nỉ anh em ạ, nhưng mà con này đã lên ghế da xịn sò rồi. Anh em nhìn này. Anh em nhìn chất xe của nó thì chấm hết chưa? Anh em nhìn vào chất xe thì chúng ta không cần bàn cãi gì nữa rồi. Đây quả thật là một chiếc xe đẹp. Trời hôm nay Hạ Long rất là mưa anh em nhé. Đây anh em, cho anh em xem này. Những cái chi tiết nhỏ thôi đây. Sơn zin trên 95%. Cam kết với quý khách hàng sơn zin trên 900% nhá. Tôn vỏ mỏng tang. Ngay cả những cái nhỏ này, chi tiết nhỏ này quý khách hàng đã đánh giá được tổng thành một chiếc xe rồi. Nào bây giờ chúng ta cùng đi vào chi tiết. Đầu tiên chúng ta phải nhìn thấy cái mặt ca lang. Con này mang biển số Quảng Ninh nhá anh em nhé. Biển số thì em đang cho nó ép lại vì nó vỡ cái mặt bên ngoài. Đây anh em này, nhìn vào những cái chi tiết nhỏ thôi. Cụm đèn pha nguyên bản theo xe, cực kỳ là sáng luôn. Mặt ca lăng thì không có một vết xước nhỏ. Cam kết sơn zin trên 95%. 95% cho anh em. Nói thế cho nhanh. Đây dàn lốp này là dàn lốp theo xe mà rãnh nó còn dày như này anh em này. Zoom chi tiết vào cho anh em xem nhé. Rãnh còn dày, rất là dày luôn. Toàn bộ dàn lốp đết theo xe. Các ốc ác theo la răng chưa hề bị vặn gì cả. Quý hàng ở xa thì có thể phun cọc giúp em nhé, chứ em không hứa giữ được chiếc xe này đâu. Đây anh em nhìn vào cái giảm sóc của nó này. Đấy, giảm sóc còn nguyên dấu chấm kiểm định KCS zin nét lên đẹp nhé. Chassis đầu rằng đây, không có đâm va đụng chạm gì cả. Ốc ác thì quý khách hàng chấm hết luôn. Cả những cua lốp này, các cái ốc này chưa bao giờ tháo ra kìa. Đây đúng không ạ? Anh em nhìn này. Xe cả trang bị cả những cái này chủ nhân rất là giữ gìn, sợ nó va đi nó va quẹt đâu, chủ nhân đệm cả cao su đây. Thực sự quý khách hàng là tìm được những con xe bán tải này thì quá là hiếm, quá là khó luôn. Đây, chỉ cánh thì chúng ta không nói đến chỉ nữa, tất cả keo chỉ zin hết, không đâm đụng, tai nạn, ngập nước. Keo chỉ zin cả xe nhé anh em nhé. Này, các cái vách nỉ chủ nhân còn trang bị cả những cái này. Rồi, quá khủng khiếp một chiếc xe. Này, ốc như mới. Anh em nhìn ốc ác này. Con này không phải test, quý khách hàng cứ em cam kết quý khách hàng luôn. Sơn zin trên 95%. 95% luôn. Quý khách không phải test hãng. Này, quá sạch sẽ luôn. Ghế da xịn sò. Các bác nhìn này, màn hình Android nhá. Đấy, màn hình Android đèn lỗ start top. Cái bộ phận này tí chúng ta sẽ vào sau. Trần 3D rất là đẹp, sạch. Đấy. Xe cực kỳ ok luôn. Tiếng đóng cửa chấm hết. Kệ thì chân hình nòng máng nha anh em nhé. Giá thể thao lóc. Con này thì rất là chất luôn. Cam kết với khách hàng. Đấy, chỉ cánh đằng sau bên phụ đây anh em này. Xe cực kỳ là chất, nói không với lỗi. Vách nỉ các thứ nguyên bản. Ghế da này, ghế da đằng sau này. Da cũng là các da xịn luôn nha anh em nhé. Bản chất của chiếc XNS kể cả từ số tự động đến số sàn thì đều không có ghế da theo xe cả. Như đây chủ nhân đã độ lên đủ đồ rồi. Ghế da rồi là các thứ. Quý hàng về chỉ con này chỉ được đổ dầu chạy thôi. Chassis anh em nhìn này. Chassis nó như này. Đây, lốp đằng sau theo xe mà rãnh nó như này anh em biết nó dày như nào. Nhìn vào cái chi tiết nhỏ thôi, 3 vạn xịn đây. Ống xả này.
Ống xả sạch như mới. Gầm bệ đây anh em nhé. Anh em soi kỹ gầm nhá. Đấy, gầm bệ đấy. Anh em nhìn gầm bệ chưa? Không có han mục mọt gì nha anh em nhá. Tôn vỏ mỏng tang. Màu này thì quá là đẹp luôn. Màu xanh thiên thanh nhưng màu xanh thiên thanh hơi nhạt. Màu này tông mì nó đẹp. Đây anh em. Đấy. Mở luôn cho anh em xem cốp này. Cốp xe đây. Cốp xe này anh em nhé. Chấm hết luôn. Ốc ác. Không có va chạm đâm đụng tai nạn ngập nước nhé. Kể cả cái khóa cửa, khóa bản này. Bản này đây này. Chữ phọc anh em nhìn cái nóc thùng chưa? Xe người ta có chở đồ đâu. Cực chất luôn cho một chiếc XNS 2017 đăng ký tháng 3 năm 2018, số sàn một cầu. Giá bán của con này bên em đang đề xuất ra với giá là 490 triệu. Quên em không báo giá từ đầu. 490 triệu nhé. Anh em nhìn các cái ốp lốc này, phần ốp lốc này rất chi là đẹp. Đấy, màn hình cam đùi đầy đủ nhé. Đây, lốp dự phòng chưa hạ anh em này. Đấy, lốp dự phòng chưa hạ nhé. Còn nguyên vạch phấn đây anh em nhé. Ba lông này, anh em nhìn chưa? Xe chất đấy. Đấy, anh em nhìn này. Chúng ta cũng đi vào các cái chi tiết làm sao. Đấy, tôn vỏ cực kỳ chất luôn. Đây lốp dự phòng đằng sau, lốp phía sau bên lái đây. Đấy. Khi chúng ta mở cửa ra, người ta chủ nhân đã dán những cái này để chống chúng ta khi chúng ta mở cửa ra nó đâm đụng, tránh nó bị chảy xước cái cửa xe của chủ nhân, cực kỳ giữ gìn như thế mà. Này, chỉ cánh chấm hết luôn, chỉ zin toàn xe, sợ thật. Kiếm được những con xe chất và đẹp như này cũng rất là khó. 490 triệu nha quý khách hàng nha. 490. Quý hàng sở hữu ngay một siêu phẩm rồi. Đây anh em. Chỉ rất là zin luôn. Cực kỳ chất luôn. Đây, quý vị nhìn vào các hàng ghế này. Nguyên dấu châm sơn này này. Ốc ác này. Nó mới thế mà. Kể cả những cái phần nhựa này thế. Không một vết sần nào. Nào. Đấy, bàn chân gà phanh nào, chúng ta cũng lên xe làm có gì hay ho. Anh em nhìn các cái chi tiết nha, em không nói nữa. Các bác nhìn vào các cái chi tiết nhỏ khi em quay này, túi khí này, táp lô, táp lũng này. Thì các chi tiết mở cửa thôi. Đây, chủ nhân giữ gìn này. Chúng ta để cái chìa khóa vào đây. Sau đó bấm đề lỗ start top này anh em này. Đạp phanh vào nhé. Đạp côn phanh vào. Ui giời. Máy chất 3.3709 cây. Rồi. Màn hình Android. Vào cả số lùi cho quý khách hàng xem cam lùi nhé. Trời nay hơi mưa tí như đây. Nét như ban ngày. Quý khách hàng nhìn mặt bộ đầu đài nguyên bản này. Trần nó sạch sẽ vô cùng luôn. Con này chấm hết luôn. Quý khách hàng mua thì nhanh tay gọi điện cho em nhé. 0968330938 nhé quý khách hàng nhé. Đây, quên đấy. Những cái chi tiết nhỏ vô lăng anh em này, không có một vết sần gì cả. Bàn phím kể cả các cái chấu này, các trụ này không bị mòn. 3 vặn xoắn xịn. Anh em nhìn vào cái đầu củ số nó này. Đấy, anh em nhìn đầu củ số chưa? Chìa khóa này. Nút tay phanh này, yên ngựa này, không xước sát một vết nhỏ, chủ nhân cực kỳ xe sạch thơm. Con này quá chất luôn. Ấy, tiếng đóng cửa chắc lịch luôn. Chúng ta cùng ra xem cái khoang máy nhá. Đây, máy nó đây anh em. Anh em có ý kiến gì không ạ? Máy nó đây. Chất chưa? Dàn kim phun kìa. Máy này. Các bác nào quan tâm để truy cọc ngay giúp em nhé. Quan tâm truy cọc ngay giúp em. Phun đồ luôn. Và chỉ việc đi thôi. Máy móc cam kết nguyên zin. Này, ốc cabo này. Chỉ cabo zin. Cam kết nguyên zin, không đâm đụng tai nạn ngập nước. Máy số zin.
Quý khách hàng quan tâm đăng kiểm còn đến tháng 5 năm 21 nhá. Các bác quan tâm thì gọi cho em số điện thoại 0968 330 938 nhá. Xem xe tại Quảng Ninh anh em nhá. Em Ninh Xe Cỏ xin cảm ơn và hẹn gặp lại anh em trong các video tiếp theo ạ.